Chào mừng quý nhà đầu tư đang đến với chương trình Max Talk Live, giải mã thị trường của công ty chứng khoán Mira Asset Việt Nam. Và tôi là Trúc Linh, chuyên viên tư vấn, người sẽ đồng hành cùng quý nhà đầu tư trong bản tin ngày hôm nay. Trong ngày hôm nay, chúng ta cùng gặp gỡ một gương mặt rất là quen thuộc với các chương trình Max Talk, và anh ấy sẽ mang đến những cái thông tin rất là bổ ích, hữu ích, cập nhật cho quý nhà đầu tư. Xin giới thiệu đó là anh Đồng Thanh Tuấn, là chuyên viên phân tích của công ty chứng khoán Mira Asset Việt Nam ạ. Em chào anh Tuấn ạ. Xin chào Trúc Linh, xin chào quý nhà đầu tư. Anh Tuấn ơi, sau nhiều thị trường VN Index sau nhiều tuần có phiên giảm điểm thì tuần giao dịch vừa rồi mang một cái tín hiệu rất là tích cực khi hồi phục ở mốc 1.200 điểm, và ở tại cái vùng này có một lực cầu xuất hiện và dòng tiền cũng kích hoạt hơn và kết tuần tăng 10 điểm. Vậy diễn biến của thị trường trong tuần vừa rồi có được đồng thuận với là thị trường chứng khoán thế giới không anh? Cảm ơn câu hỏi Trúc Linh. Dạ. Thì thấy là tuần qua chúng ta có một cái tuần mà gọi là sắc xanh nó trải dài trên nhiều thị trường chứng khoán cũng như nhiều lớp tài sản khác nhau. Trong một cái biểu đồ tôi đang có ở trên màn hình ở đây á, chúng ta thấy là chúng ta có thị trường Mỹ nè, cũng là tăng điểm khoảng tầm 1,68% đối với chỉ số S&P 500, rồi Canada cũng tăng, rồi phần lớn cái chỉ số của thị trường châu Á là cũng gọi là phục hồi khá là tốt. Chắc là ngoại trừ câu chuyện của chúng ta có của Nhật, Trung Quốc hay là Hồng Kông, với những cái câu chuyện nó mang tính đặc thù hơn một xíu, thì nhìn chung chúng ta vẫn có những cái tín hiệu nó có gọi là khá tích cực. Ở một câu chuyện nó bên lề một xíu thì chúng ta thấy một số cái tín hiệu nó sẽ hơi khác thường. Khác thường là chúng ta có một cái tuần mà chúng ta có Bitcoin này là tăng gần 100.000 đô trên một Bitcoin. Chúng ta cũng có giá vàng là tăng gần đó tầm 5,56% gì đấy so với tuần trước. Rồi chúng ta cũng có chỉ số DXY là thể hiện cái sức mạnh của đồng đô la so với cái độ ngoại tệ. Thì DXY cũng đã tăng đến mức cao nhất trong vòng 2 năm gần nhất rồi. Thì trong một cái tuần vừa qua thì các thấy là mặc dù chúng ta có rất nhiều tín hiệu gọi là tích cực trên nhiều lớp tài sản khác nhau, nhưng mà chúng ta cũng sẽ không phủ nhận được rằng cái đà tăng hiện tại nó chưa đủ khẳng định rằng nó sẽ là một cái đà tăng nó mang tính bền vững. Và cùng với những cái thông tin mà anh đưa ra về vĩ mô thế giới, tình hình thế giới, thì em thấy ở trong nước hiện tại mình cũng thiếu những cái thông tin hỗ trợ để giúp cho VN Index có mức hồi phục ổn định hơn, và thể hiện cụ thể là cái phần thanh khoản trong những phiên giao dịch vừa rồi thì đâu đó trung bình chỉ khoảng 13-14 ngàn tỷ thôi, cho thấy là sự e dè và thận trọng của nhà đầu tư là một điều rất là hiển nhiên trong giai đoạn hiện tại. Vậy thì trong tuần rồi diễn biến của các nhóm ngành như thế nào, có gì đặc biệt không anh, và các nhóm nhà đầu tư hiện tại họ giao dịch như ra sao trong tuần vừa rồi ạ? Các thấy thì trong tuần rồi chúng ta có sắc xanh gọi là phụ lớn ở gần như mọi nhóm ngành đi, nhưng mà xét về mức đóng góp tăng điểm chúng ta sẽ thấy là ngân hàng là nhóm gọi như là tăng điểm duy nhất đến thị trường, đóng góp khoảng tầm hơn 7 điểm gì đấy so với đà tăng tổng là tầm hơn 9,5 điểm của Vini. Thì ngoài trừ ngân hàng ra chúng ta vẫn sẽ có một số cái đà tăng gọi là tích cực. Chúng ta có dịch vụ tài chính này, vận tải, bất động sản, tiện ích. Thì thấy một cái thông tin khá là thú vị là trong ngày 19 tháng 11 chúng ta có thông tin rằng Novaland là được các tổ chức tín dụng là cấp vốn với khoản vay mới lên đến khoảng tầm 10.000 tỷ để bổ sung vốn cho dự án Aqua City để tiếp tục dự án này. Thì kể từ ngày 20, 21 và 22 tháng 11 ấy, chúng ta có cái sự gọi là đà tăng nó khá là đồng thuận giữa các cổ phiếu bất động sản với nhau, và điều này nó sẽ lan tỏa ra cùng với đà tăng chung của thị trường. Xét về góc nhìn của cái nhà đầu tư nói chung á, chúng ta có là nhóm nhà đầu tư trong nước là họ vẫn mua ròng khoảng tầm 3,07 nghìn tỷ và đem vốn mua ròng gọi là khá tích cực trong những tuần qua. Ở chiều ngược lại chúng ta có là nhóm nhà đầu tư tổ chức trong nước, mặc dù nhóm này đã mua ròng khoảng tầm 5 tuần gần nhất rồi, nhưng cái muốn lưu ý với lại quý nhà đầu tư chính là câu chuyện mà chúng ta có tự doanh là quay lại bán ròng 1,2 nghìn tỷ, và như họ đã chấm dứt cái chủ mua ròng khoảng tầm 7 đến 8 tuần gần nhất rồi. Xét về giá trị bán ròng của tự doanh, chúng ta có một số cổ phiếu lớn bị bán ròng khá là mạnh, tiêu biểu như câu chuyện của HDG, VPBank, Techcombank, Gas, chỉ là những cổ phiếu liên quan đến nhóm V30. Xét về câu chuyện của khối ngoại, chúng ta có khối ngoại bán ròng khoảng tầm 5,2 nghìn tỷ, một con số nó không phải là quá lớn nhưng mà nó là một số mang tính tiến và đang lớn dần qua thời gian. Để mà diễn giải vào câu chuyện của khối ngoại, chúng ta sẽ có câu chuyện là blockchain nó tổng thể rồi, và chúng ta đã đề cập ở rất nhiều số tuần trước. Thì trong tuần này chúng sẽ lưu ý một số cổ phiếu như ta có khối ngoại tiếp tục bán ròng là
Vinhome này khoảng tầm 1,5 nghìn tỷ, khá là lớn. SSI cũng đã hơn 300-400 tỷ gì đó rồi. Bên cạnh đó là một số cổ phiếu như là FPT, Hòa Phát hay là HD Bank. Dạ. Về động thái bán ròng của khối ngoại thì tính từ đầu năm tới hiện tại thì khối ngoại đã bán ròng, em nhớ là hơn 90 đó tầm 89-90 nghìn tỷ gì đó. Dạ đúng rồi, cũng là như câu chuyện mà anh đã nói là áp lực về tỷ giá, về lợi suất trái phiếu chính phủ Mỹ sau khi mà tổng thống Donald Trump đắc cử. Và nếu như mà em theo quan điểm cá nhân của em thì nếu như mà thị trường VN Index đủ chiết khấu về vùng định giá hấp dẫn hơn thì đà bán ròng của khối ngoại có thể chững lại tại cái vị trí này. Anh vừa đề cập tới nhóm ngân hàng và nhóm bất động sản đã góp phần tích cực vào chỉ số VN Index trong tuần vừa rồi nhờ thông tin của Novaland về việc là tháo gỡ pháp lý cho dự án Awa City, thì anh đánh giá như thế nào về việc này và liệu rằng nhóm bất động sản có hồi phục trong thời gian sắp tới nhờ cái quyết định này không anh? Theo góc nhìn cá nhân của Tuấn thì nó sẽ là câu chuyện nó tương đối là nó ngắn hạn. Ở đây chúng ta có khoảng tầm cuối tháng 10 chúng ta có Novaland là đã gửi kiến nghị lên tới Bộ Tài chính và Bộ Xây dựng về việc là tiếp tục gia hạn các khoản nợ trái phiếu thông qua là nghị định 08. Gia hạn từ việc là thời hạn thanh toán được dời hạn từ 2 năm lên 4 năm. Tức là so với thời hạn điểm đáo hạn của các khoản nợ trái phiếu chúng ta sẽ được dời tối đa là 4 năm. Thì điều này nó mang tính gọi là tốt trong mặt ngắn hạn, tại vì chúng ta có một doanh nghiệp đang gặp khá nhiều khó khăn trong việc vận hành, nhưng đồng thời chúng ta cần phải là cân bằng giữa việc là có hay không, vì chúng ta nên cấp vốn quá nhiều cho một doanh nghiệp đang gặp khó khăn. Ở dần ngược lại, chúng ta có rất nhiều nhà đầu tư họ đang trông chờ trong việc là cần phải doanh nghiệp này phải gọi là thanh toán nợ sớm, tại vì nếu chúng ta liên tục gia hạn các khoản nợ như là gia hạn cái điều khoản về mặt chính sách đối với các doanh nghiệp đang gặp khó khăn thì nó sẽ gây ảnh hưởng về mặt gọi là mặt niềm tin đối với nhà đầu tư. Tại vì khi mà với ngước nhìn của người đây nắm giữ là nắm giữ trái phiếu thì họ cái mong cầu lớn nhất của họ là họ được lấy lại tiền, nhưng mà đang phải là chờ 2 năm rồi, chúng ta phải chờ thêm 2 năm nữa, thì nó sẽ là về mặt ảnh hưởng về mặt lâu dài về tính gọi là minh bạch cũng như là tính niềm tin của nhà đầu tư và thị trường. Thì cái thông tin về việc là Novaland được vay mới thêm tầm 10.000 tỷ đồng nó vẫn tốt về mặt tâm lý đối với nhà đầu tư, tại vì chúng ta có rất nhiều cổ phiếu bất động sản gọi là được hưởng lợi theo. Nhưng sẽ mặt là câu chuyện lâu dài hay không nó quay lại câu chuyện rằng các nhà phát triển bất động sản này sau khi họ xử lý xong vấn đề về pháp lý, họ xử lý xong vấn đề về nguồn vốn, thì cái lực hấp thụ của thị trường đối với các dự án mới nó sẽ như thế nào. Thì với Tuấn là một cái ẩn số khá lớn, và tôi nghĩ là nó sẽ cần nhiều cái động thái quyết liệt hơn đến từ phía là việc cung và cầu của thị trường trong năm 2025. Thì bằng chứng thấy là cái động thái tăng điểm của các cổ phiếu bất động sản trong giai đoạn mà từ ngày 20 đến ngày 21 11 thì phần lớn các cổ phiếu bất động sản để gọi là hạ nhiệt đi, chúng ta có Vinhome là giảm khoảng tầm 4% trong ngày 22 tháng 11. Cái đâu đó có một cái động thái rằng nhà đầu tư trên diện rộng cũng chưa hoàn toàn tin vào câu chuyện này lắm. Thì để mà nói về câu chuyện dài hạn hơn thì tôi nghĩ là chúng ta vẫn cần phải gọi là theo dõi. Với những cái thông tin mà anh đưa ra thì triển vọng sắp tới của thị trường, đặc biệt là trong tuần này như thế nào anh? Tuần này. Chắc là về view chung dài hạn của Tuấn phải sẽ như cũ đi. Thay vì như thế này, view của Linh như thế nào về tuần này? Đối với góc nhìn của em thì em có nhìn lại VN Index trong lịch sử, trong những cái lần gần đây nhất thì có 2 lần VN Index chạm ở vùng 1.200 điểm, là em nhớ là tầm tháng 8 và gần nhất là tháng 11 năm 23 vừa rồi thì chạm ở vùng 1.200 thì kích hoạt cái dòng tiền mạnh mẽ hơn, và từ đó có mức hồi phục lên một cách nhanh chóng hơn. Và tại cái thời điểm hiện tại thì cả VN Index lẫn VN30 gần như là hình thành một cái vùng hỗ trợ tại 1.200 điểm. Xét về góc nhìn kỹ thuật thì em thấy là có sự ổn định về vùng giá chiết khấu của Fibonacci hồi quy, và ở đây cũng
có tín hiệu bật tăng trở lại, cộng với việc là nhiều cổ phiếu VN-Index và VN30 cũng đang giao dịch ở vùng quá bán. Còn về mặt định giá thì em lại thấy là trong cái ngày 22 tháng 11 vừa rồi, PB của thị trường là 12,9 lần, so với trung bình 5 năm gần nhất thì là 15 lần. Thì cộng hai cái yếu tố này về góc nhìn kỹ thuật, cộng về định giá, thì em đưa ra xu hướng là cần phải có sự kích hoạt của dòng tiền trong cái giai đoạn sắp tới để thị trường có mức hồi phục tốt hơn và chinh phục, trước mắt là chinh phục cái ngưỡng kháng cự 1.240 điểm. Còn về quan điểm của anh Tuấn như thế nào ạ? Cái view của Tuấn sẽ khá tương đồng với lại view của Linh đi. Chúng ta vẫn có một thị trường chứng khoán Việt Nam đang trong vùng định giá gọi là tương đối hấp dẫn. Hấp dẫn là chúng ta có sự cải thiện trong hoạt động kinh doanh của các nhà niêm yết, đặc biệt là với sàn HOSE. Thứ hai là chúng ta có cái chuyện định giá của VN hiện tại nó tương đối là nó hấp dẫn. Hấp dẫn là chúng ta đang giao dịch ở vùng trừ một lần độ lệch chuẩn so với lại mức PE bình quân 10 năm. Yếu tố thứ ba sẽ là câu chuyện mà chúng ta có rất nhiều cái triển vọng sắp tới trong câu chuyện tăng trưởng. Thứ nhất là trong 2025. Mặc dù chúng ta có những cái khó khăn nhất định và cũng như có những cái động lực mà chúng ta đã kỳ vọng từ đầu năm nó vẫn chưa gọi là hoàn toàn được phản ánh vào thị trường, như chúng ta có câu chuyện về xuất khẩu, đầu tư công hay là về vốn FDI. Xét về cái góc nhìn nó sẽ hơi ngắn hạn ở đây kéo dài từ 1 tuần đến tầm 2-3 tuần gì đấy, thì Tuấn sẽ đồng ý câu chuyện là chúng ta sẽ có kỳ vọng, hay chúng ta kỳ vọng về câu chuyện là VN có đâu đó sẽ tăng được thêm tầm 10 điểm gì đấy, và tiếp tục sẽ cần chờ vào những điểm gọi là kiểm định là cái vùng kháng cự gần nhất là 1.240 điểm. Nhưng mà rủi ro về mặt điều chỉnh sắp tới Tuấn nghĩ là vẫn sẽ còn đi, tại vì chúng ta vẫn có một đà tăng nó không đồng thuận giữa các nhóm ngành với nhau. Phần lớn đà tăng của tuần rồi chúng ta sẽ có đến từ nhóm ngân hàng, cộng với là một số cổ phiếu mang tính gọi là đặc thù và nó hoàn toàn là nó outperform thị trường. Chúng ta có câu chuyện của Thế giới di động và của cổ phiếu FPT. Hai cổ phiếu này nó có đà phục hồi khá tốt kể từ ngày thứ Tư tuần rồi và đến thứ Sáu, và nó không có sự là bán gọi là chốt lời nào đáng kể cả. Thì tổng quan lại chúng ta thấy rằng đâu đó chúng ta vẫn sẽ có một cái đà giảm điểm nữa, đó sẽ tầm 1 đến 2 phiên. Tại vì chúng ta vẫn thấy ở bức tranh chung của thị trường chúng ta vẫn có khoảng tầm 30% cổ phiếu, chỉ có 30% cổ phiếu mà thôi đang giao dịch trên các đường hỗ trợ ngắn hạn và với các đường MA 20 và 60 ngày. Thì đâu đó nó có một sự phân hóa khá là rõ với nhóm là cổ phiếu tầng trên là cái nhóm cổ phiếu blue chip, và nhóm cổ phiếu tầng dưới là nhóm cổ phiếu vốn hóa vừa và nhỏ. Thì đâu đó chỉ cần một nhóm cổ phiếu vốn hóa lớn thôi, họ bước vào một số áp lực chốt lời ngắn hạn thì đó sẽ kéo thị trường đi xuống. Và đây là điểm mà thị trường phải theo dõi. Anh Tuấn và Trúc Linh vừa đưa ra những quan điểm cá nhân của mình, giúp quý nhà đầu tư có thêm chiến lược trong giai đoạn sắp tới và quản trị rủi ro, cũng như là định hướng được cái xu hướng của thị trường chung. Rất cảm ơn những chia sẻ của anh Tuấn vừa rồi ạ. Và đến đây thời lượng của bản tin Market Talk cũng đã hết. Hẹn gặp lại quý nhà đầu tư vào các số phát sóng tiếp theo. Rất cảm ơn sự quan tâm và theo dõi của quý nhà đầu tư. Hẹn gặp lại quý nhà đầu tư vào các số phát sóng tiếp theo vào lúc 8:30 sáng thứ Hai hàng tuần. Đừng quên nhấn đăng ký và bấm chuông để không bỏ lỡ bất kỳ số phát sóng nào của chúng tôi. Còn bây giờ, Trúc Linh và anh Thanh Tuấn xin chào và hẹn gặp lại.